Tên Triệu Lệ Dĩnh luôn gắn với hình ảnh người phụ nữ mạnh mẽ, bền bỉ, luôn đặt hết mình vào công việc, còn Phùng Thiệu Phong người bạn đời cũ của cô lại gắn với nét lịch lãm, trầm ổn. Sau khi ly hôn, mỗi người một cuộc sống, một hành trình, công chúng đã quen với việc họ hiếm khi xuất hiện chung. Thế nhưng vào một ngày đầu hè, sân bay Thượng Hải bỗng trở nên náo nhiệt khác thường. Những người có mặt tại nhà ga quốc tế hôm ấy đã chứng kiến một khoảnh khắc mà không ai ngờ đến. Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và con trai nhỏ cùng nhau xuất hiện cùng làm thủ tục để đi du lịch, không camera sân khấu, không ánh đèn hào nhoáng, chỉ có ba con người một gia đình từng tan vỡ nhưng vẫn vì con mà giữ lại sự dịu dàng sau cùng. Khoảnh khắc ấy, với nhiều người, còn đẹp hơn bất kỳ bộ phim truyền hình nào mà họ từng đóng. Sân bay quốc tế Thượng Hải phố đông buổi sáng lúc nào cũng tấp nập, xe đẩy, vali, tiếng kéo bánh lạo xạo trên nền gạch, tiếng loa thông báo vang vọng. Nhưng trong sự ồn ào ấy, có một khoảnh khắc thanh thoát lạ thường khi một nhóm người nhận ra bóng dáng quen thuộc, mái tóc ngắn mềm mại của Triệu Lệ Dĩnh, dáng người cao thanh thoát của Phùng Thiệu Phong và một cậu bé nhỏ đang nắm tay cha. Ban đầu chỉ là vài tiếng xì xào, có phải Triệu Lệ Dĩnh không? Trông kia giống Phùng Thiệu Phong lắm. Con trai họ kia. Trong giới giải trí vốn chạy theo drama, scandal, những tin tức ồn ào về tình cảm hay chia ly, khoảnh khắc họ cùng nhau bình thản bước đi lại gây chấn động theo một cách rất đỗi nhẹ nhàng. Họ đang